Hãy đăng ký Dustin on the Go để thưởng thức các chương trình mới nhất và nghe lại tại các nền tảng podcast. Hello anh Phúc. Hello Dustin. Wow, Đây. có bia nữa hả? Biết chứ. Vô. Từ nha. Một Wow, em. giỡn người ta. Dữ không? Chúc mừng anh Cheers. vì đã trở lại với đường đua của âm nhạc rồi phim ảnh và còn nhiều dự án sắp tới nữa mà có thể là mình sẽ chia sẻ nhiều hơn trong buổi Q&A ngày hôm nay. Ok, cảm ơn Dustin rất nhiều. Giờ này anh khỏe không? Anh khỏe, rất là vui đến với chương trình của em. Anh cũng hy vọng là hôm nay chúng ta sẽ có một cái buổi trò chuyện thật là thú vị để được giao lưu với khán giả của chương trình của em ha. Dạ, mình đang ở tại cái không gian này em lựa chọn dành riêng cho anh Ưng và Phúc là tại vì nó có một cái tầm nhìn phóng ra xa thành phố mình rất là đẹp ở tầng 75 của Nestby AIA. Thì Nestby AIA là một cái không gian mà để họ cung cấp giải pháp về tài chính, về sức khỏe và ở đây hàng tuần họ cũng tổ chức một số những cái sự kiện để nâng cao trải nghiệm sống cho khách hàng nữa. Thì Anh thấy cái không gian làm rất là đẹp, nó giống như là một cái quán cà phê mà có quầy bar để cho khách hàng lên đây có thể là ngồi ngắm cảnh và chill cũng như là thưởng thức nước ở đây mà cũng gọi là được trải nghiệm cái dịch vụ ở đây đúng không? Dạ đúng rồi. Thì bình thường mình là khách cũng có thể vào đây public. Anh có bao giờ đứng ở trên một cái nơi cao như thế này chỉ để chiêm nghiệm về cuộc đời không anh? Được không? Đứng trên cao như thế này mà để ngắm cảnh á, thì anh đã từng rồi. Nhưng mà cái không gian của chỗ này thì đây là lần đầu tiên. Đây đầu tiên anh được đứng ở một cái view này, cái vị trí này. Thường thì những cái view khác á, là anh thấy là chỉ nhìn được có một hướng này thôi. Đứng ra cái view này á, thì anh cảm thấy nó hay ở chỗ là nó tách khỏi ra khỏi cái tòa nhà luôn. Nên là chúng ta có thể nhìn được tới 3 cái view lần. View hai bên này nữa, bên này ra mấy cái nhánh sông của Sài Gòn rất là thích. Anh thấy Sài Gòn thay đổi nhiều không? Thay đổi nhiều chứ. Nhà với lại cao tầng là lên là dày đặc hết. So với cách đây 5 năm trước thì thay đổi hơn rất là nhiều. Nhịp sống nhanh hơn. Anh em mình ngồi đi. Ok. Vô. Cheers. Cheers. Hôm nay em chọn bia Sài Gòn Special bởi vì bản thân của em cũng có rất là nhiều kỷ niệm làm việc và dẫn những cái chương trình của bia Sài Gòn Special. Anh có còn nhớ một cái mẫu quảng cáo rất huyền thoại: dù bạn không cao Nhưng ai cũng phải ngước nhìn. chính xác. Lúc là năm nào anh có nhớ năm này không? Anh không nhớ chính xác là năm nào nhưng mà anh nghe cái này nhiều năm lắm rồi. Mình nghe trên TV đúng không? Là lúc đó chưa có YouTube, là lúc đó là em mua đĩa của các nghệ sĩ, trong đó có anh này, HAT, em còn nhớ em mua cái đĩa Volba, hứa thật nhiều. Volva, đúng rồi. Cái bìa lướt sóng. Bìa lướt sóng màu xanh. Thì cái khoảng thời gian đó thì bia Sài Gòn Special cũng là một huyền thoại. Và hôm nay thì họ đã ra mắt cái diện mạo mới của bia Sài Gòn Special. Vẫn là cái chai rất là đặc trưng, là cái chai thấp không cao. Nhưng mà họ có thêm một cái lon dài nữa. Cái hương vị thì họ cũng có cải tiến hoa Yakima. Hoa bia Yakima được trồng tại thung lũng Yakima tại Washington, Mỹ. Và họ dùng cái công thức ủ dry hopping là ủ thêm một cái lớp hoa bia Yakima để tăng cái hương vị đột phá cho bia. Thì khi mà mình uống thì anh thấy cảm giác nó như thế nào? Lúc uống á thì mùi bia là bình thường rồi. Nhưng mà anh cảm nhận là uống sâu vô bắt đầu để một chút xíu nữa mà cho cái miệng mình nó khô khô lại đó. Thì lúc đó anh mới cảm nhận được cái vị. Dạ. Có vị thơm Thơm đúng không? Thì đó là cái điều mà bia Sài Gòn Special của năm nay họ đã rất là tự hào, đó là họ tái sinh một cái huyền thoại ngày xưa. Thì khi mà em nghĩ đến một cái huyền thoại tái sinh thì em cũng nghĩ đến anh Ưng và Phúc, là một trong những thành viên
trong nhóm nhạc và đến bây giờ vẫn còn hoạt động nghệ thuật sôi nổi, không chỉ là ca hát mà anh còn tham gia sản xuất, đóng phim, đúng không? Và sắp tới đây thì anh có những cái gì mới nữa có thể bật mí cho khán giả của Dancing on the Go được không? Ok, trước khi bật mí thì mình chia sẻ đi ha. Dạ, cheers. Đối với Phúc á, trong con đường mà nghệ thuật của mình á, thì mình luôn đặt cái mục tiêu trong mỗi một năm mình phải có ít nhất sản phẩm ra thị trường. Cái việc đó không phải là chỉ đơn thuần là mình ra bài hát để được nổi tiếng, mà giống như là mình duy trì một cái công việc của mình. Tại vì khi mình đã bắt đầu thành công rồi đó, chỉ có việc là khi mình không có sức khỏe mình mới không làm thôi. Còn người mình đã có sức khỏe rồi thì mình sẽ đặt những cái mục tiêu về cái kế hoạch cho những cái dự án của mình. Thì phim ảnh, âm nhạc, đó là hai cái thứ mà một người nghệ sĩ không thể nào thiếu. Và giống như trong năm nay đi, như là Dustin cũng biết là Phúc quay lại với lại nghệ thuật cũng mấy năm nay hoạt động rất là mạnh mẽ, đúng không? Sau khi mình lấy lại thăng bằng của cuộc sống, có sức khỏe trở lại, thì mình luôn đặt rất là nhiều công sức và tâm huyết của mình cho những cái sản phẩm nghệ thuật. Thì năm nay cũng không nằm ngoại lệ. Phúc cũng đặt mục tiêu là mỗi một năm mình có một cái sản phẩm âm nhạc và một cái sản phẩm điện ảnh. Thì khi mà đặt mục tiêu vậy thì mình cứ hướng tới thôi. Có thể là tùy đầu năm hoặc là giữa năm hoặc là cuối năm, miễn sao trong một năm đó mình ra mắt được những sản phẩm. Thì khi mình đã đưa được mục tiêu rồi thì mình thực hiện. Năm nay Phúc đã rất là vui khi mà mình đã thực hiện được những cái mục tiêu của mình. Đó là cho ra mắt sản phẩm âm nhạc mới, bài hát mới, rồi tạo những cái sự kết hợp mới trong âm nhạc của mình để tạo một sự mới lạ cho khán giả. Rồi ra mắt phim để tiếp tục cho cái hành trình web drama của mình, mỗi một năm là một dự án. Em thấy anh có những cái sự kết hợp với các bạn nghệ sĩ trẻ như là Huawei rồi Liêu Hà Trinh. Khi mà làm việc với các bạn nghệ sĩ trẻ thì anh học được gì ở họ? Anh rất là thích làm việc với các bạn trẻ, bởi vì những bạn trẻ họ sẽ có những cái sáng tạo mới. Chính bản thân họ đã là những người đã nổi tiếng trong cái lĩnh vực của họ rồi. Nên là trước tiên là mình thấy là những người tài năng trong cái lĩnh vực của họ, và mình muốn kết hợp để tạo cho những cái sản phẩm của mình nó phong phú về mặt nội dung. Thì thí dụ như Phúc kết hợp được với một người giỏi, một người hay, thì cái sản phẩm của mình chắc chắn là nó phải hay và nó phải chất lượng, nó có một cái thước đo nhất định, đúng không ạ? Thì Huawei và Liêu Hà Trinh là hai người mà trước đây Phúc cũng đã biết về những người này rồi, và dĩ nhiên là mình có cái cảm tình với họ nên là mình mới chọn họ để làm việc. Và khi làm việc rồi thì mình cảm thấy là rất là hợp và rất là thích. Liêu Hà Trinh thì sẽ kết hợp với Phúc trong cái dự án Chạm. Cái dự án đó là có cả live show, có cả sách và có cả bài hát. Còn Huawei thì kết hợp với Phúc trong cái dự án bài hát cho nhạc phim, cho phim web drama mà Phúc vừa mới phát hành, đó là phim Phúc Cọp. Em thấy là những cái tập của Phúc Cọp có mặt trong bảng xếp hạng top trending của YouTube. Về làm sao mà mình giữ được cái sức nóng như vậy? Thật sự chia sẻ với Dustin như thế này nè, khi làm nghệ thuật đó, ai cũng mong muốn là cái sản phẩm của mình sẽ được hot, được lan tỏa, được top trending. Nhưng mà thực sự nha, là mình chỉ biết cố gắng làm hết mình thôi, chứ lúc đó không bao giờ mình nghĩ là mỗi một tập của mình đều lọt top. Và rất là may mắn cho cái bộ phim Phúc Cọp lần này là hầu như là Phúc ra mắt được 4 tập rồi, và 4 tập đều lọt vào top trending. Cái dòng phim này, cái chủ đề phim này được khán giả đón nhận và được khán giả ủng hộ, nên là họ theo dõi từng tuần một. Nên là có cái độ theo dõi đó, nên là mỗi một tập đều có một cái sự háo hức của khán giả chờ đợi đó, nên người ta xem nhiều nên lọt vào top. Khi lọt vào top rồi á, nó sẽ có một cái PR tiếp nữa, nó sẽ cuốn theo là tập sau thì khán giả lại muốn tò mò, muốn xem tiếp. Đó, rồi nhờ như vậy mà mỗi một tập đều lọt vào top trending. Và cũng rất là may mắn nhờ có một cái ekip mà làm việc chung với Phúc, phải nói là các bạn đã rất là nỗ lực. Phim ra rồi vẫn gọi là làm sao để social cho cái phim đó nó được hot liên tục để khán giả chờ đợi. Mình cảm thấy là phim lần này rất là may mắn khi mà đạt được những thành tích như vậy. Anh thấy anh là một người có cái nỗ lực để mà trở lại, hay là bởi vì lúc nào anh cũng hoạt động một cách liên tục không ngừng nghỉ cho nên mình mới có cái kết quả hiện tại? Phúc là một người luôn luôn cố gắng và hoạt động không ngừng nghỉ. Mình không có chờ đợi. Có lúc cái sức khỏe mình không tốt, mình vẫn phải làm nghệ thuật, rồi mình cũng làm sản phẩm. Có thể nó không tốt bằng những lúc mà mình sung sức nhất, nhưng mà mình phải làm. Cái bổn phận và cái trách nhiệm của người nghệ sĩ của mình phải làm để giữ cái hình ảnh và cái tên tuổi của mình liên tục. Người nghệ sĩ ngoài cái việc là đứng trên sân khấu hát ra
thì họ chỉ chứng minh cho khán giả bằng cách là những sản phẩm của họ làm ra như thế nào thôi. Dạ, đúng. Và đó là điều mà khán giả đang trông chờ nhất, nên là mình chỉ chăm chú và mình đầu tư cho những cái sản phẩm, thì đó là một phần mình cảm ơn những khán giả của mình, cũng như là mình tôn trọng khán giả của mình. Anh là một trong những người lượng đĩa bán chạy nhất của Vpop. Bây giờ thì chúng ta đã chuyển qua giai đoạn streaming. Anh có nghĩ là mình còn trách nhiệm hay là một cái lời hứa với bản thân là mình phải đạt một cái đỉnh cao khác nữa không? Hay khi mà mình lên đỉnh cao rồi thì tất cả còn lại chỉ là đằng sau đỉnh cao thôi? Nếu mà nói về đỉnh cao thì rất là khó đo được đỉnh cao nó như thế nào mới gọi là đỉnh cao. Và mỗi một người nghệ sĩ thì nhiều khi họ có một cái giai đoạn của họ ở một cái thời điểm đó, một cái năm đó, nên là cũng không so sánh được như thế nào mới định hình được là cái đỉnh cao. Nhưng đối với Phúc thì Phúc luôn quan niệm là mỗi một công việc của mình làm ra mình phải làm hết sức mình. Còn khi nó đạt tới cái đỉnh như thế nào đó là còn do vào cái duyên số, cái may mắn của cái sản phẩm đó, hoặc là ở một cái thời điểm đó. Nhưng mà ở bản thân mình đã tạo được những cái đỉnh đó rồi, giữ rất là khó. Rớt xuống cái đỉnh đó rồi, mình muốn đi tìm lại lên cái đỉnh đó, ngược lại nó càng khó khăn hơn nữa. Nhưng đối với Phúc thì Phúc cảm nhận là dù mình có như thế nào đi nữa, có thời kỳ đỉnh cao hay là rớt xuống thời kỳ đỉnh cao của mình rồi, nhưng mà ở một điều mà Phúc cảm nhận được là khán giả của Phúc vẫn luôn ở đó, luôn theo dõi Phúc, luôn đón chờ những sản phẩm của Phúc, luôn ủng hộ Phúc, luôn động viên Phúc những lúc mà mình dở nhất, những lúc mình vấp ngã, những lúc mình tệ hại nhất, thì khán giả vẫn ủng hộ mình, vẫn yêu thương mình. Cái đó là cái mà Phúc cảm thấy đó chính là những cái đỉnh cao mà Phúc mong muốn đạt được. Yes. Vì chúng ta nói về những người khán giả yêu thương, cho nên hôm nay Dustin on the Go mới làm chương trình Q&A này để mong muốn kết nối những cái câu hỏi của những người khán giả đã gửi về cho anh Phúc. Anh đã sẵn sàng để trả lời những câu hỏi chưa? Ok, let's go. Vậy thì em sẽ giới thiệu cái Q&A. Tụi em có một cái thông điệp là thay vì phán xét, hãy đặt câu hỏi. Mỗi một tập là tụi em thu thập những câu hỏi đóng góp từ khán giả. Thay vì họ lên mạng có thể dễ dàng viết một cái dòng bình luận để làm tổn thương một ai đó, thì hãy đặt một câu hỏi. Và câu hỏi hay nhất sau buổi ngày hôm nay thì sẽ được lựa chọn bởi anh Phúc. Thì cái vị khán giả đó sẽ có quà từ Dustin on the Go. Rồi, ok. Ok ha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với câu hỏi đầu tiên. Câu hỏi này đến từ bạn Thái Hiền. Những bài nổi tiếng làm nên thương hiệu của anh thì quá nhiều rồi. Vậy còn những bài ít nổi thì sao? Anh nghĩ gì và có kỷ niệm nào với những bài hát mình rất thích nhưng lại ít được công chúng đón nhận? Em rất thích bài Yêu của anh nhưng chưa từng được nghe live lần nào. Mong là sẽ có dịp ạ. Câu hỏi của bạn rất là hay. Là mỗi một giai đoạn của một người nghệ sĩ, họ luôn làm sản phẩm, nhưng mà không phải sản phẩm nào cũng ra là cũng hot và cũng đạt ở đỉnh cao. Đúng rồi. Là tùy vào cái sản phẩm đó rớt vào cái thời điểm nào. Giống như cái sản phẩm mà bài hát Yêu hồi nãy mà bạn mới vừa hỏi đó, thì nó rơi vào một cái khoảng giai đoạn cũng hơi khó khăn đối với Phúc. Cái thời điểm đó là mới quay trở lại âm nhạc, còn đau đớn mà còn mệt mỏi lắm, mình chưa có sung sức, có thể lực giống như bây giờ. Lúc anh mới điều trị xong. Tại vì Phúc điều trị rất là nhiều lần trong cái giai đoạn mà 15 năm. Cái giai đoạn đó là cái giai đoạn mà mình mới vừa phục hồi chút xíu, đi chọn những bài hát để ra mắt thị trường tiếp. Thì thời điểm đó mình cảm giác là mình chưa làm tốt, PR cho cái sản phẩm đó, đầu tư cho cái sản phẩm đó nó theo đúng cái gu của thị trường âm nhạc ở thời điểm đó hay không nữa. Nên là nhiều khi cái bài đó nó rớt vào một cái giai đoạn không có được nhiều điều kiện tốt, nên là nó không được hot, nó không hit như những bài thời điểm đầu tiên, cái thời mà đỉnh điểm nhất của mình khi mà mình bắt đầu mới nổi. Thì bài Yêu là bài Phúc cũng rất là thích đó, bài đó rất là hay. Nhưng mà nó rớt vào cái giai đoạn đó thì không có PR nhiều, cũng không có làm gì cho nó hết. Nên là khán giả cũng không để ý tới nhiều. Mình chấp nhận cái việc đó đi, rồi lại cố gắng tiếp. Vì cái sự cố gắng đó nên là tại sao Dustin thấy là ở mỗi một thời điểm cho tới thời điểm này Phúc vẫn ra đều sản phẩm, đúng không? Đúng. Và mình cứ làm tốt đi. Nhiều khi tới một giai đoạn nào đó thiên thời địa lợi nhân hòa, giống như nãy mình chia sẻ đó, thì tự nhiên cái bài đó nó trúng. Đúng. Thì thực sự là cũng rất là may thời điểm này khán giả lại đón nhận những cái sản phẩm của mình nhiều hơn. Thì mình cảm thấy là chắc thời điểm này chắc là mình cũng đang may mắn đây. Anh có coi TikTok nhiều không? Có coi. Anh có coi nhiều. Em nghĩ TikTok cũng là một cánh cửa để cho những bài hát chưa được quan tâm bước ra ngoài thế giới nhiều hơn. Có bao giờ nghĩ là anh sẽ đào lại những bài hát cũ để mà làm những cái TikTok trend không? Có chứ, anh có làm rồi, thấy rất là hit, rất là hot, khán giả rất là thích luôn á. Hầu như là mỗi một cái bài cũ nào của anh mà anh làm, anh up lên, anh cắt một đoạn nhỏ thôi, có bài mà lên vài triệu view là chuyện bình thường. Ok. Mấy bài hit cũ khán giả cũng thích lắm. Vậy thì Thái Hiền, bạn cũng có thể tạo một cái trend cho bài Yêu nếu bạn thật sự yêu thích
đúng không? cũng nhờ thêm một cái phần công sức của khán giả nữa để lan tỏa nó thêm. Cảm ơn bạn Thái Hiền. Câu hỏi tiếp theo, Ngọc Danh có hỏi là một người từng đứng ở đỉnh cao danh vọng được vô số người săn đón, vậy anh với bà xã ai là người đổ nhau trước và ai là người tán tỉnh trước? Đổ trước thì chắc bà xã của Phúc là người đổ trước, nhưng mà người tán tỉnh trước thì Phúc là người tán tỉnh trước. Anh tán xong bà xã đổ. Anh chưa kịp tán đâu bà xã anh đổ trước. Chưa kịp tán luôn. Tại vì anh có nghe bà xã anh tâm sự là trước đây là đã có cảm tình và có thích với Phúc rồi. Là thời nhỏ là đứng gọi là làm gì đó, quản lý quán cà phê, bán cà phê đó, là cũng có cầm chổi quét nhà và nghêu ngao hát theo mấy bài hát của Phúc. Lúc đó đã để ý rồi. Xong rồi những cái lần mà gặp nhau lần đầu tiên đó là cũng để ý tới Hoàng Phúc, có cảm tình trước, đổ trước rồi đúng không? Chứ thường là nếu mà một người mà không có cảm tình gì hết á thì cái người con trai rất là khó cua. Nhưng mà làm sao để mà một người trên TV gặp một người lúc đó đang làm quán cà phê, làm sao anh biết có cái dấu hiệu là cô này đang để ý đến mình? Không, anh không có biết. Ở một cái thời điểm tự nhiên đang đi với một cái nhóm bạn thì cũng là có mấy bạn người mẫu đi vô chung. Thì lúc đó thấy Kim Cương đi vô. Kim Cương còn nhớ là lần đầu tiên gặp là cô ấy mặc áo sơ mi trắng ha, bỏ áo vô quần. Nhưng mà cái quần thì lại là cái quần jean màu xanh xanh nhạt nhạt, và cái chân thì dài đúng không? Mặc quần sọt nữa, quần jean ngắn ngắn nữa. Cái tự nhiên mình để ý Kim Cương có một cái nụ cười rất là có duyên. Khi cô ấy bước vào bàn, cô ấy nhìn cái cười, cái tự nhiên mình nói, mình để ý, mình thấy ấn tượng cái cô người mẫu này. Sau đó đó về cái người bạn của Phúc là người mẫu ca sĩ Quế Vân á, mời tham gia một cái MV. Đó thì cô ấy mới chọn người mẫu để quay chung. Thì cô ấy cũng là quen với Kim Cương, cô ấy nói là để tao mời Kim Cương quay được không? Coi Kim Cương quay với mày có hợp hay không? Được không thì tao mời. Xong thì khi quay video clip đó rồi đó thì hai người mới biết nhau nhiều hơn, mới lấy số điện thoại với nhau rồi. Sau đó gần 1 tháng sau mới quen. Là lúc đó nghe vậy chắc là thích lắm đúng không? Ok liền. Không, lúc đó anh chưa thích đâu. Lúc đó anh lúc đó anh còn nói ủa, tại vì mình bên ca sĩ, bên người mẫu thì lúc đó Kim Cương cũng hot mà có tiếng, nhưng mà tại vì mình không có để ý nhiều trong cái giới người mẫu. Cái mình còn hỏi là Kim Cương là ai. Lúc đó chưa biết tên mà đúng không? Lúc đó thì gặp cái người đã đó nói rồi, gặp lúc đó là chưa biết tên thì cũng đã giới thiệu thôi. Giới thiệu xong về thì cái hỏi Kim Cương là ai thì mình mới lấy search trên mạng coi lại. Coi lại thì mới nhớ là cái cô này là cái cô nãy đi vô trong cái quán ăn bữa trước mà mình để ý. Đó thì mình mới nhớ lại, cũng có cái duyên đó, là có cái ấn tượng, có ấn tượng. Vậy là cái duyên nó đến. Lúc đó là Kim Cương anh nói là làm ở trong quán của cái quán. Không. Anh nói là thời nhỏ đó. Thời lúc nhỏ là đã từng thích Đương Hoàng Phúc rồi. Xong rồi lúc mà đi lên làm người mẫu nè, rồi gặp lại cái buổi hôm đó thì mình thấy cổ cũng nhìn mình thôi, nhìn bình thường thôi. Còn mình thì mình ấn tượng với cái cô gái này. Có câu nói nào để nó dẫn đến hiện tại luôn anh? Không có nhớ là mình nói cái gì trước đó, nhưng mà mình chỉ nhớ là lúc nhắn tin thôi. Trong clip là hai người yêu nhau. Thì mình đi lưu diễn ở đâu gần nửa tháng á, cái mình mới nhắn tin kiểu giống như là lúc đó cũng quen biết rồi, cũng hay đùa nhau mà. Rồi một phần là đùa và một phần là tán tỉnh thiệt, thì mình mới nhắn là người yêu đang ở đâu, cho gặp được không, nhớ quá. Thì lúc đó thì cái nghĩ là nói chuyện đùa giỡn giỡn thôi, nhưng mà khi gặp nhau thì bắt đầu có cảm tình nhiều hơn. Cái duyên của cái MV đó rất là nhiều, đóng vai người yêu cho nên là mạng phép gọi là người yêu. Mạng phép gọi là người yêu. Lợi dụng. Ok. Cảm ơn Ngọc Danh. Một câu hỏi tiếp theo đến từ Sam. Anh làm thế nào để có thể vừa chăm lo cho gia đình, vừa nuôi dưỡng nghệ thuật ca hát cho bản thân? Vì theo em thấy hầu hết những người đàn ông hiện đại đều để vợ quán xuyến mọi việc. Câu 2 là giữa anh với chị Kim Cương có một số nguyên tắc ngầm nào khi bất đồng quan điểm hay mâu thuẫn hay không? Trước tiên là mình nói về cái vế là có thể làm được đi ha. Để mình làm được tất cả mọi thứ như vậy á, thì điều đầu tiên là mình phải có sức khỏe. Phúc đã có sức khỏe thì mình cũng muốn làm rất là nhiều điều. Cái việc mà chăm con hay là phụ vợ trong công việc, Phúc nghĩ đó cũng là một cái điều rất là bình thường của những người đàn ông thôi. Đó là một cái trách nhiệm của người chồng, người cha. Thì lúc đó mình cứ nghĩ là mình nên làm những việc đó. Còn trong xã hội thì
có thể là mỗi một người có một cái suy nghĩ riêng, mỗi một gia đình có một cái cách suy nghĩ riêng, nhưng mà đối với riêng bản thân Phúc đó nha, Phúc thấy là nếu mà mình đã là một người chồng người cha thì cái trách nhiệm của mình là mình san sẻ với vợ mình. Trong công việc cũng vậy, mình tin tưởng Kim Cương ở chỗ là Kim Cương rất là trách nhiệm quán xuyến trong cái công việc của Phúc, nên là Phúc giao cái công việc quản lý cho cô ấy. Nhưng mà khi giao việc mình cũng phải có một cái tư duy và cũng phải biết là cái việc này người đó có làm được hay không. Nhưng mà ở Kim Cương từ thời điểm đầu là Phúc thấy ở Kim Cương là một người rất là quyết đoán và có thể lãnh cái trách nhiệm làm được cái công việc quản lý này, nên là Phúc mới để cho Kim Cương làm. Rồi mỗi ngày khi làm thì vừa học hỏi vừa có kinh nghiệm trong cái công việc của mình, làm liên tục. Tại vì lúc đó công việc của Phúc là show liên tục mà, công việc nó cứ liên tục nên là Kim Cương làm việc thì được va chạm. Được va chạm càng ngày càng giỏi lên. Mình phải làm chứ, nếu mà mình không làm thì coi như là không có gì hết, nhưng mà mình phải làm đi. Nó có chưa giỏi, chưa tốt thì mỗi ngày mình được tiếp xúc, mình được làm thì nó giỏi hơn. Và mình cảm thấy là mình tin tưởng đúng ở Kim Cương khi mà giao trọng trách cái công việc đó. Nhưng ngoài mặt còn lại là Phúc cũng làm rất là tốt công việc của mình khi là một người nghệ sĩ ra ngoài sân khấu để hỗ trợ lại cho cái công việc của bà xã của mình làm quản lý cho mình. Nhờ như vậy mà hai đứa hợp tác và kết hợp với nhau rất là ăn ý, cả trong công việc chăm con, gia đình lẫn trong cái công việc kinh doanh và nghệ thuật. Người ta thường nói là người phụ nữ sẽ dừng lại sự nghiệp khi mà họ có con. Thường là sẽ tập trung cho người đàn ông để lo cái sự nghiệp đó. Vậy chắc là chị Kim Cương cũng phải có những cái đoạn phải dừng lại để chăm lo cho cái gọi là cái thiên chức của chị ấy. Kim Cương cũng đã hy sinh cái khoảng thời gian của cô ấy rất là nhiều, và cô ấy cũng mong muốn điều đó, vì cái hy sinh của cô ấy cảm thấy là cô ấy làm đúng, để chăm sóc cho một cái công việc khác, để mình gầy dựng một cái tương lai khác. Lúc đó thì Kim Cương nghĩ là nếu mà Kim Cương còn đi làm người mẫu nữa thì hai người ai cũng xuất hiện ở phía trước hết á, thì không có ai ở phía sau để lo quán xuyến những cái công việc đó. Nên là Kim Cương chấp nhận lui về tí xíu, nhưng vẫn là một cái hình ảnh một cái người vợ luôn, vẫn đi theo chồng làm nghệ thuật, vẫn xuất hiện trước công chúng, nhưng mà nó sẽ không có thiên về cái vấn đề đi làm người mẫu nhiều, mà cô ấy sẽ làm một cái cương vị khác, một người quản lý, một người vợ, rồi một người đồng hành với chồng mình trong tất cả các công việc nghệ thuật. Mặc dù là không xuất hiện trên con đường người mẫu, nhưng mà cô ấy vẫn có xuất hiện trên hình ảnh hoặc là trên clip hay là trên những cái video mà Phúc làm việc, thì đó cũng là một cách mà cô ấy xuất hiện. Giữa anh với chị có nguyên tắc ngầm nào khi bất đồng quan điểm hay mâu thuẫn không? Bất đồng quan điểm thì dĩ nhiên cũng có, vợ chồng nào mà không có. Nhưng mà có cái là Phúc với lại Kim Cương có một cái gì không biết là có phải là thỏa thuận ngầm không nữa, nhưng mà khi mà mỗi lần hai đứa mà giận lên á, mà lớn chuyện lên mà gây gổ á, thì bản thân của mỗi đứa phải tự biết coi là cái người nào đang nóng nhiều thì người kia có thể là im, nhường chút xíu, im hoặc là đi chỗ khác, không có nói nữa, không nói chuyện đó nữa. Nhưng mà không được đi khỏi nhà, giận nhau tới mức độ nào nữa cũng không được đi ra đường, đi khỏi đường, hoặc là không được đi qua đêm. Không được đi trong đêm đó, bỏ nhà đi là không được, phải ở nhà. Giận ra ngoài ghế sofa nằm chơi hay là ngủ chút cũng được, nhưng mà không được đi ra khỏi nhà. Tối cũng phải nằm lên giường lại. Dễ thương quá giờ. Cái việc mà mình bước ra khỏi cánh cửa, đóng cửa lại một cái, nó giống như là cho cái người còn lại là cảm giác bị bỏ rơi. Em mới biết được điều này khi mà em đến gặp một cái người tư vấn tâm lý. Thực ra là mình hay thường có cái cách cãi nhau là ra ngoài đóng cửa một cái rầm. Thực ra là mình chỉ đi xuống dưới công viên 30 phút rồi quay lại tức là mình đang nóng, mình đang tức cái gì rồi mình muốn làm cái động tác gì đó cho nó hạ cái cơn giận đó, đúng không? Nhưng mà nếu như mình không có cái suy nghĩ chín chắn á, rất là dễ xảy ra cái chuyện rất là đáng tiếc giữa gây gỗ đó. Nên là bằng cách tốt nhất là mình giận quá, mình đi chỗ khác, mình biến đi chỗ khác, hoặc là cho cái không gian riêng đi, để cho mình nguôi cái cơn giận, cơn tức đó trước đã. Ok, đây là một cách rất là hữu hiệu mọi người. Thật ra là vậy đó, mình nghĩ là có thể thỏa thuận với nhau. Nếu mình mà một người cần phải đi, ví dụ như nhà bạn không có nhiều hơn một phòng thì sao? Xuống dưới nhưng mà phải nói câu gì để trước khi đi để người ta không có cảm thấy bị bỏ rơi. Nếu mà có một phòng thì cũng phải có nhà chứ. Ví dụ đi xuống nhà bếp. Ngồi xuống nhà bếp. Đi ra phòng khách. Thì Deduction thì có một cái là theo lời dặn của cái người tư vấn tâm lý là nếu bạn cần phải đi ra ngoài thì bạn cứ nói với cái người đối phương của bạn là ok, anh yêu em, nhưng mà anh cần hít thở trong 30 phút, anh sẽ quay lại.
Không, đang tức không có nói câu đó. Không nói được hả? Không nói, đang bung ra là đi ra chỗ khác thôi. Nhưng mà ai nóng hơn? Tùy vào câu chuyện. Có những chuyện của mình thì mình nóng hơn, có những chuyện của Kim Cương thì Kim Cương nóng hơn. Rồi. Nên là đừng có nói trước cái gì nha, nó cũng không phải là một cái công thức luôn, mà cũng không phải là một cái bài toán để mà mình tính ra chi tiết. Mà mình chỉ đo lường vào cách là cảm xúc thôi. Chỉ có câu chuyện của hai đứa mình mới biết được thôi, đúng không? Đúng rồi. Nên là Phải mỗi quan người có sát. một cách xử sự riêng. Cảm ơn bạn Sam. Câu hỏi của bạn Gia Phát. Bạn Gia Phát có hỏi là trong giới có người đồng nghiệp nào mà anh thực sự dành một sự ưu tiên đặc biệt và luôn say yes với người đó không? Cái này nói thật nha, là tất cả những người mà đồng nghiệp đã từng làm việc với Phúc, hay là từng nói chuyện với Phúc, hay là từng mời Phúc làm cái gì đó để hỗ trợ hay là đồng hành hay là giúp đỡ chẳng hạn. Có những anh chị lớn nổi tiếng cũng kiểu cỡ cũng Phúc, hoặc là cũng có những người họ không có bằng mình, họ là những người trẻ đi, hoặc là những người mới, hoặc là những người chưa hit, chưa nổi tiếng đi, thì Phúc luôn trân trọng và đối xử với họ cũng không có sự thiên vị đâu. Phúc luôn say yes với tất cả những người bạn đồng nghiệp của mình. Em cũng vậy. Nhưng mà có khi nào như vậy thì mình ôm đồm quá không anh? Không đâu, mình cũng có những cái mà không hợp thì mình cũng có thể từ chối. Nhưng mà mình vẫn gọi là đồng hành và hỗ trợ họ trong những cái dự án khác, cái sản phẩm khác. Tùy vào thời gian nha. Nếu mình không có thời gian mình có thể từ chối, còn lúc đó thời điểm đó mình rảnh, giống như anh nói một cái thí dụ thôi, thí dụ nhỏ đi, là anh luôn đặt ra cho mình là trong một tháng không phải ca sĩ nào mình cũng được mời hết nguyên show là nguyên một tháng, đúng không? Chỉ có những ngày cuối tuần là được nhiều show nhất đâu, cũng có nhiều người mời show cùng một ngày. Trong tuần là thứ bảy đi mà 2-3 show mời ngay cùng một ngày. Em đâu có lựa chọn đâu, chỉ chọn một thôi, đúng không? Nhưng mà thí dụ như có người ta mời mà vào ngay cái ngày trống của cái thứ hai hoặc là thứ ba đi, nhưng mà mình biết là chắc chắn là những cái ngày cuối tuần mới show nhiều, những ngày này ít có ai làm show lắm, nhưng mà có những show mời vô ngày đó, nhưng mà mình coi lại lịch của mình rảnh, mình vẫn nhận. Mà nhận cái giá nhiều khi nó không cao nhưng mà cũng nhận. Tại vì sao? Cái ngày đó mình rảnh mà. Thí dụ như mình nói giá tôi phải 200 triệu tôi mới hát, anh nói thí dụ đi, nhưng mà trong cái show đó mà người ta đang mời mình đi, mà đúng ngay cái ngày đó mình rảnh, nhưng mà cái chương trình đó vì từ thiện hay là mỗi chương trình đó không có đầu tư về kinh tế cao, nó chỉ có những cái kinh phí không có như cái kinh phí mà mình mong muốn để mình diễn show đi, thấp hơn, nhưng mà mình vẫn nhận. Nhận vì sao? Vì mình thấy là cái ngày đó là mình rảnh nè, ngày đó mình không có show, mình không có làm việc nè, thì mình nhận vừa có tiền mà mình vừa được làm việc, vừa giúp được người ta nữa. Đúng, nên là không có so đo cái chuyện là phải đúng cái giá này tôi mới hát, và đúng giá kia tôi mới hát. Đó là tùy mình, đó là một cách mình xử lý để làm sao mình vừa được có show, vừa được có tiền, mà mình vừa được gọi là công việc của mình nó vẫn liên tục. Còn như ai nói tôi giá này nè, giá này tôi mới hát, thôi giá kia tôi không hát, thí dụ để nói thí dụ đi, thì lỡ như có những cái show đó người ta không có kinh phí lên cơ để cỡ đó, người ta có kinh phí này mà người ta đang muốn mời mình, thì mình coi như mình bỏ cái show, thì cái show đó qua cho coi như là một là mình nhận, hai là không, chứ mình không trả giá. Đúng rồi, mình không hét giá. Không hét giá. Trời đã tối, em xin phép làm thêm một chai. Ok. Đô dữ. Dạ, đô bình thường. Em có một câu hỏi video đến từ một khán giả rất đặc biệt. Khán giả này cũng chuẩn bị kỹ càng lắm, nhưng mà cái âm thanh hơi bé thì em sẽ bật lên maximum luôn. Thì mời anh sẽ bấm play. Xin chào chương trình V&R và xin chào Dustin cũng như là anh của bạn Phúc. Ngày hôm nay thì Bảo Vũ rất là muốn đặt một câu hỏi đến với anh Phúc về sức khỏe của mình. Anh có thể chia sẻ về việc nguyên nhân gây ra bệnh thoát vị đĩa đệm, cũng như là việc anh làm như thế nào để có thể chữa lành về cái bệnh này của anh. Và trong quá trình anh điều trị thì cho tới cái lúc mà anh đã hết hẳn thì cái khoảng thời gian đó cũng như là những cái chi phí đó là đã mất bao nhiêu, và nhân dịp này thì em xin chúc cho anh Phúc có thật nhiều sức khỏe, cũng như là chương trình sẽ có thật nhiều người theo dõi, cũng như là chúc cho Dustin sẽ có thêm nhiều chương trình hay nữa. Cảm ơn nha. Cảm ơn chị Lương Bích Hữu. Hậu hỏi thì Phúc mới nói cái nguyên nhân ha. Nguyên nhân sau này khi mà mình được chữa hết á, mình có cái kiến thức về bệnh cột sống nhiều hơn đó, thì mình mới biết cái nguyên nhân mà gây ra cho mình bị bệnh hồi xưa đó là do mình vận động quá nhiều bằng cái cột sống lưng. Lúc đó là Phúc tập aerobic nè, nhào lộn nè,
rồi té chấn thương nè, nó làm lệch vẹo trong cột sống ở trong á, nó làm thoát vị đĩa đệm ra mà mình không biết. Lúc đó mình còn trẻ quá, mình cứ nghĩ nó chỉ là giãn cái gân hay là giãn dây chằng hay là giãn cơ gì đó thôi. Thế mình về mình dùng dầu mà mình mua ở ngoài tiệm thuốc tây đó, mình về mình xoa bóp vào cái lưng của mình với cái chân của mình, cái đùi của mình, càng ngày nó càng đau nhiều hơn, nó khó chịu hơn, nó buốt, nó khó chịu hơn. Năm 2001 là còn trong nhóm 1088 đó, hết cái năm đó là sẽ hết hợp đồng. Thì được làm với 1088 được nửa năm, và lúc đó mình mới đi bệnh viện mình chụp MRI, là chụp cộng hưởng từ để xem coi ở trong đó nó như thế nào đó, thì mới phát hiện ra là thoát vị đĩa đệm L4 L5 S1. Lúc đó mình còn nhớ là khoảng 3-4 mm gì đó. Mình dùng nhiều phương pháp nó cũng không hết. Là từ nhẹ cho tới nặng luôn. Lúc đầu là chỉ không dám làm gì hết, chỉ đi tập thôi đó, hoặc là bơi lội, hít kéo xà rồi nọ, rồi đi tập vật lý trị liệu rồi nọ, mà nó cũng không hết luôn, nó càng đau thì mới đi qua đông y xử lý, như là châm cứu hay là xoa bóp, massage, bấm huyệt, rồi uống thuốc nam thuốc bắc đó. Về cũng không hết luôn. Qua Tây y thì bác sĩ cho uống thuốc giảm đau được tháng. Cái mình trong thời điểm đau đó uống hết thuốc nó đau lại, hết thuốc nó đau lại, mà đau khó chịu bao tử lắm. Cái sau một tháng đó cái cũng không hết luôn, cái thấy đau nặng quá, cái tới cái người bác sĩ mà mình đang theo đó, cái bác nói là ngày con bị thoát vị đĩa đệm rồi, mà cái này bệnh này sống chung với lũ cả đời á, nên không hết hẳn được đâu, không chữa được đâu. Cái mình mới hoang mang, mình lo lắng, nói giờ sao con có thể đi hát lại được, chứ giờ con còn công việc ca hát, con còn trẻ quá mà công việc con mới bắt đầu. Cái bác nói thôi vậy thôi đi mổ đi. Mình lúc đó mình cũng sợ, nghe mổ mình sợ lắm, nhưng mà đau quá rồi, giờ không biết sao, thôi chấp nhận luôn, liều. Sau cái ca mổ đó thì nó cũng thành công, nhưng mà bác sĩ cũng nói là mổ nó không hết hẳn đâu nha. Nó sẽ rất là dễ bị tái lại nếu mà con không giữ nếu mà mình tiếp tục tập luyện nặng. Đúng rồi, nếu mà tiếp tục tập luyện nặng. Rồi khuyên Phúc bỏ hát, giờ mình khỏe rồi, thôi mình phải đi hát chứ, tại sao mình phải bỏ hát? Tại vì hát cũng đâu có nhất thiết phải vận động nặng đâu. Nhưng cuối cùng là cái hát đó là cái vận động đó. Tại vì mình hát mình phải nhảy, rồi mình vận động cái trụ cột sống. Càng ngày á, nó càng ép cái đĩa đệm xuống. Cái mình thoát ra tiếp, nó chèn ra tiếp, nó đau lại. Đó là lý do tại sao khoảng 2-3 năm sau Phúc lại đau tái chấn thương lại, mổ tiếp nữa. Thì lần đầu là mổ hở đúng không? Thì những lần sau đau lại thì sẽ mổ nội soi, tôi không dám mổ hở nữa, làm nội soi 2 lần luôn. Nó cũng không hết, nó cũng đau khoảng tuần nó đau lại. Thì có một lần, trong 2 lần nội soi thì có một lần ở bên Singapore cũng tốn mấy chục ngàn đô, cũng không hết. Nguyên cái giai đoạn bệnh đó của Phúc á, là coi như là 4 lần, trải qua 4 ca phẫu thuật, thì cái 2 lần nội soi không hết rồi về Việt Nam liều mổ thêm một lần nữa. Thì lần này nó chỉ được có 1 năm thôi, tức là nó giảm đau cho mình được 1 năm, thì đúng 1 năm sau nó lại đau lại. Rồi tái chấn thương lại nữa, rồi lúc đó kiệt quệ bế tắc. Coi như là lần thứ 5 tái lại. Thì giống như một cái câu hỏi của Hữu hỏi rất là đơn giản, nhưng mà phải trả lời là nguyên một cái quá trình bệnh của Phúc, đó là một giai đoạn rất là dài, không ngồi nổi, không nằm nổi luôn, nằm nó vẫn đau, tức là làm kiểu gì nó cũng đau hết á. Thì mình chỉ biết là buông xuôi thôi, nằm trên giường bế tắc. Thì lúc đó may mắn là có một vị bác sĩ của người Việt Nam của mình, ở Việt Nam luôn, ở tại thành phố Hồ Chí Minh luôn, thì gọi cho số bà xã của Phúc. Thì bác nói là tôi có một cái phương pháp có thể giúp Phúc mà Phúc không cần phải mổ nữa. Tại vì lúc đó Phúc có nói trên một chương trình truyền hình thực tế là mình bị đau chấn thương trở lại rồi, mình không thi tiếp nữa, đau quá rồi, định đi mổ lần thứ 5. Bác ở nhà bác xem cái chương trình đó thì bác nói là ồ, chắc tôi phải kiếm một Phúc thôi. Tại vì sau này bác kể lại cho mình đó là tôi phải kiếm Phúc thôi, tại vì đừng cho nó đi mổ nữa. Nó mổ nữa là nó rất là nguy hiểm, trên bàn mổ có thể ảnh hưởng đến tính mạng, tại vì nó mổ quá nhiều lần rồi trong cái cột sống nó rồi. Rồi bác mới kiếm, là bác nói là tôi có phương pháp có thể giúp cho Phúc mà hết, không cần phải mổ. Cái lúc đó mình cũng hoang mang, mình không có tin đâu, tại vì mình đã chữa rất là nhiều phương pháp, đã qua quá nhiều cái phương pháp trên thế giới rồi, toàn là mổ xẻ không à. Ngày hôm đó bác kêu qua bác mà mình không qua, mình không tin. Ngày hôm sau bác gọi thêm một lần nữa, thì bác gọi cho bà xã của Phúc, bác nói là sao hôm qua tôi đợi Phúc mà Phúc không qua, thôi bây giờ vậy đưa Phúc qua đi. Tôi nói khẳng định một lần nữa là tôi có giải pháp, tôi giúp Phúc, nhưng mà nếu mà Phúc không qua là đừng có đi mổ nữa nha, nguy hiểm lắm tính mạng. Thôi bây giờ qua đây tôi không lấy tiền. Thì bác mới nói câu đó, cái bà xã Phúc mới nói với Phúc là anh cho mình một cơ hội đi. Bác đã dám khẳng định như vậy mà bác nói không lấy tiền luôn rồi, thôi sao mình không qua để mình thử. Kể tới câu chuyện mà chữa bệnh tức là 15 năm đó mình chữa bệnh không hết đúng không, nó cứ tái đi tái lại, và tái lại lần thứ 5 rất là nặng, là coi như là lúc đó cũng kiệt quệ luôn rồi, coi như là tài sản là cũng bay hết rồi. Đúng ngay cái cơ duyên đó, giống như là một cái luồng ánh sáng, một cái tia sáng đến với mình vậy đó. Hôm đó mình cho mình cơ hội qua gặp bác, thì qua bác, cái bác cho ngồi ghế trong một cái phòng, bác đi ra ngoài, bác không nói chuyện với mình luôn. Lúc đó cái mình cũng hơi buồn phải không, mình tủi thân, mình nói dù gì mình cũng là ca sĩ nổi tiếng mà,
qua bác sĩ khám không nói năng, không tư vấn, không nói gì hết trơn, rồi bỏ mình ngồi, mình ngồi trong phòng vậy cả tiếng đồng hồ, một tiếng đồng hồ. Đó mới là cái điểm nhấn bất ngờ. Thì sau đúng 1 tiếng bác quay vô, nãy giờ con sao rồi? Cái mình sực lại, nãy giờ con bình thường bác. Cái bác nói là nãy giờ con ngồi con cảm giác cái lưng con sao rồi? Nãy giờ mình ngồi mình thấy nó êm êm ha, nó dịu dịu cái cột sống mình lại ha. Cái nói dạ con ok, cái cột sống con thấy nó êm êm bác. Cái bác mới nói cái ghế con đang ngồi là cái ghế chỉnh xương. Cái mình mới sực nhớ là cái ghế ngồi nãy giờ nó đẩy cái cột sống của mình, nó làm cho mình giữ cái cột sống mình mình không thấy mỏi nữa. Cái bác mới giải thích cái ghế này là ghế chỉnh xương mà bác sáng chế ra để uốn nắn cái xương của con người lại. Thì bác nói là giải thích là nguyên nhân bệnh của con người á, là do con người bị sai tư thế nhiều năm bởi tư thế ngồi thôi chứ không phải là vận động. Tức là vận động với lại ngồi nó làm cho mình cong cái lưng, với lại vặn vẹo cái cột sống. Ok. Nó dồn nén xuống cái đốt mà sát cái dưới lưng á, đốt mình L4 L5 á, nó tạo áp lực cho cái đốt đó nên nó mới phình đĩa đệm, nó tràn dây thần kinh. Thì sau này mình chữa được bệnh á, mình mới có kinh nghiệm này và có kiến thức này. Thì bác nói là nguyên nhân là do con người mình vận động nặng và ngồi sai tư thế lâu năm, nó biến dạng cấu trúc xương. Cái việc mà đĩa đệm nó thoát vị đĩa đệm tràn dây thần kinh á, nó chỉ là một cái tác nhân của cái việc là cái cấu trúc xương của mình nó biến dạng, nó dồn nén xuống thôi. Nên là xử lý vô cái đĩa đệm với lại cái dây thần kinh, nó chỉ là cái ngọn thôi. Nó không giải quyết được cái vấn đề cái gốc của cái xương của mình. Là cái tư thế. Là cái tư thế, nên là tại sao mình xử lý ngay cái ngọn, mình có thể là cắt cái phần lồi đó đi, rồi 1-2 năm nó đỡ đau ngay cái lúc không chèn, nhưng mà vài năm sau nó lại ép cái đĩa đệm xuống, nó lại phình ra nó chèn tiếp. Thì bác mới giải thích cái nguyên nhân đó, cái lý do đó thì mình mới nghĩ là nếu vậy là trước giờ mình làm những cái phương pháp kia là nó chỉ xử lý cái ngọn thôi, nên là tại sao mình vẫn tái đi tái lại. Đúng ngày hôm đó là mình về mình ngủ được, trong khi đó là 10 mấy năm nay cứ mệt mỏi mà đau đớn nhức mỏi mà nó khó ngủ. Cái mình nói cái phương pháp gì mà hay vậy ta? Cái mình theo bác luôn 1 tuần lễ sau là hết đau hết nhức. Tới bây giờ luôn? Hết đau hết nhức luôn. Cái mình nói rồi mình bị 10 mấy năm mà sao dùng cái phương pháp này có 1 tuần lễ mà hết đau hết nhức rồi. Nhưng mà cái vấn đề hồi xưa mình bị nặng, rất nặng, là đến nỗi là nó bị teo cơ luôn, nó chân to chân nhỏ luôn, rồi một chân cao chân thấp luôn. Để phục hồi lại cái đó mình mất gần 1 năm. Tức là mình kiên trì với cái phương pháp này liên tục đó là mình phục hồi lại như bình thường. Rồi trên đời này có một cái phương pháp hay như vậy. Thì đúng 1 năm sau đó, coi như là mình đi hát hoành tráng và âm lại, rồi tập luyện, rồi tập gym, rồi chạy bộ. Nói chung là làm được mọi thứ. Tập nhảy rồi mình cũng không đau nữa. Cho tới thời điểm này là 7 năm rồi, không biết một viên thuốc giảm đau là gì. Không mổ lại luôn. Không mổ luôn, không can thiệp gì lại hết. Mà hết, gọi là phục hồi lại như một người trẻ bình thường. Nhưng mà dĩ nhiên là hồi xưa là mình đã mổ hở cột sống rồi đó, nên nó có tì. Thì mình dễ bị trượt xương hơn người bình thường. Nên là thời điểm này Phúc không có dám giống như chạy đá banh mà kiểu giống như mấy bạn trẻ mà ầm va chạm. Mình sợ những cái va chạm đó, thì mình rất là dễ trượt xương lại. Phúc mới nói chuyện với bác nói là cái này là phương pháp bác mới nghiên cứu ra để giúp cho con người tự chỉnh xương cho mình, là tự chỉnh cái gốc của mình ở trong cái lõi cột sống của mình lại đó. Thì có cái đường cong đúng á, là đĩa đệm nó nằm gọn trong thôi con, nó không có tràn dây thần kinh, nó sẽ không đau. Nên là bác giúp cho con người là tự xử lý cái cột sống của mình mỗi ngày theo cái phương pháp chỉnh xương rất là an toàn. Cái mình nói lúc đó mình biết rồi, lúc đó mình hiểu cái kiến thức của bác rồi, mình nói là rồi bác đã nghiên cứu ra cái phương pháp hay như vậy, giờ con mổ nhiều lần không hết mà giờ con dùng cái này mà con hết. Thôi thì con sẽ đồng hành với bác để con lan tỏa cái phương pháp này để giúp lại cho những người thoát vị đĩa đệm và bị bệnh về thần kinh cột sống khác. Cái từ lúc đó cái Phúc mới đồng hành với bác sĩ Loan tới bây giờ là 7 năm. Phúc kinh doanh cái giải pháp chỉnh xương của bác bằng ghế với gối đó. Là Phúc cũng giúp được hàng ngàn người đó, đo lường được. Tại vì cái số lượng mà mỗi ngày mình giúp được đó mình có đo lường lại. Thì là gần hơn 2.000 người mà Phúc đã giúp thoát vị đĩa đệm trên khắp cả nước Việt Nam và cả nước ngoài. Trời ơi, em cũng có nhiều người bạn bị thoát vị đĩa đệm lắm. Đúng rồi. Và bị mỗi ngày là phải đeo đai. Cái phương pháp này là không cần đai luôn. Kinh nghiệm nào để rút ra cho mình là giữ không để bị thì cái tư thế của mình khi ngồi có cái gì cần quan tâm không? Có quan tâm nhất là cái tư thế đi và tư thế đứng. Còn ngồi với nằm thì bắt buộc phải sử dụng cái phương pháp của bác Loan chế ra để cho giữ cái trụ cột sống mình có đường cong sinh lý. Lúc mình chưa bị mình cũng phải dùng cái đó để chỉnh cái xương của mình, để nó bảo vệ cái xương mình không có bị cong hình chữ C theo mình ngồi như vậy nè. Nè, mình ngồi lâu rồi nó cong xuống nè, đúng không? Mình đâu có giữ thẳng như hoài được đâu, ngồi chút cái nó cong xuống vậy. Đó là lý do làm cho mình bị bệnh. Thì cái vật phẩm của bác, hai cái ghế chỉnh xương mà ghế nằm với ghế ngồi đó, ngồi vô với nằm vô đó là nó ép cái xương của mình theo đường cong và nó giữ cái xương cùng cục của mình nó không bị trượt ra phía trước.
Đó là cái nguyên lý để cho uốn cái cong cái xương của mình lại. Còn khi đứng thì sao anh? Khi đứng á, là hai cái chân mình á, phải thẳng hàng song song với vai và trụ bằng hai chân nha, không được chẹo một chân, không được chẹo một chân qua. Trọng tâm phải đều hai chân. Trọng tâm phải đều hai chân một thẳng hàng. Rồi đi á là mình cũng giữ hai bàn chân về đi luôn, không có đi bẹt chữ V vậy, không có đi bẹt vậy mà đi thẳng hàng vậy nè, để giữ cho cái xương hông và xương chậu của mình được thẳng. Rồi khi ngồi hạn chế ngồi những cái nơi mà không có cái điểm tựa đó, hoặc là ghế sofa ngồi quá lâu cũng không tốt, hoặc là nằm võng cong cái lưng lâu cũng không tốt. Chính ra như vậy mới đúng là một cái tướng đi đẹp. Tướng đi đẹp, mà chính xác. người ta dạy qua đi qua hoài, đúng rồi, chính xác. Với lại nha, khi ngồi xuống á, không được dùng cái lưng mình để khiêng đồ, mà là dùng hai cái đầu gối ngồi xổm xuống. Squat hiểu xuống chưa? đúng không? Không phải squat đâu, mà ngồi xổm. Ngồi xổm là chân trước chân sau á. Chân trước chân sau. Đó, chân trước chân sau ngồi xuống. Thay vì mình dùng cái lưng, thí dụ mình muốn khiêng cái gì, mình dùng cái lưng mình khom xuống, mình khiêng lên đúng không? Thì bỏ động tác đó đi. Tại vì nó ảnh hưởng cái cột sống lưng L4, L5, S1. Rồi mình phải dùng hai đầu gối mình ngồi xổm xuống, rồi mình khiêng thẳng làm lưng. em nhớ đến cái trend TikTok mà mấy cô mặc sườn xám Trung Quốc, anh có biết không? Nhớ. Anh Là có làm, không có anh có được. làm anh có làm clip đó. Thực ra mình coi mình cười, nhưng mà thật ra đó là những cái Tư thế đúng. Tư thế đúng. Đúng rồi. Cảm ơn chị Liên Bích Hữu, nhờ chị mà bây giờ em biết được rất là nhiều cái cách để mà mình có thể né những cái cách ngồi không đúng, những cách đi không đúng để mà sau này không bị. Bây giờ mình đổi không khí một tí, mình sẽ có một cái trò chơi. Đây là một cái dĩa chanh tươi thái mỏng, và trò chơi này là liều ăn nhiều nhưng mà phiên bản hai người. Chương trình sẽ đưa ra những câu hỏi liệt kê, anh và em sẽ thay phiên nhau liệt kê tới khi nào mà ai không liệt kê nữa thì ăn một lá chanh. Ăn một lá chanh hả? Trời, chưa mà nó thấy cái miệng anh trong nó chua mà nó chảy nước miếng rồi. Anh có đồng ý chấp nhận luật chơi là không kể được tiếp thì đếm 1 tới 5 là phải ăn một lát chanh không? Rồi, ok. Rồi, câu hỏi đầu tiên. Tên các bài hát bắt đầu bằng chữ P. Ai bắt đầu trước? Tụi xì nha. Nếu mà thắng thua rồi bắt đầu trước hả? Ok, bê phở hả? Bê phở. 1, 2, 3. Ok. Bài mới của Min là Phải Lòng Anh. Phôi pha. Phút giao thừa lặng lẽ. Có không? Có. Có hả? Ok. Phút biệt ly. Phút cuối. 5 4 3 2 chanh. Hết trời. Không nhớ rồi, thôi thua rồi. Cho xin khăn giấy hả chị? Cái này có muối nữa ngon gì đâu á. Có muối không? Nếu mà chơi muối là thành hình. Muối đâu gọi là thử thách hả? Cảm ơn chị. Chua. Tiếp theo, tên các món bún của Việt Nam. 2, 3. Bún bò. Bún riêu. Bún mắm. Bún dọc mùng. Bún mọc. Bún thang. Bún chả cá. Bún nước lèo. Bún riêu cua. Bún riêu nữa rồi. Bún riêu ốc. Bún riêu ốc, ok. Bún ốc. Bún thịt nướng. Bún chả giò. Bún chả Hà Nội. Bún chả cá. Mới nói rồi, anh ăn rồi. Bây giờ chua. đáng lẽ anh Phúc mà uống được. Hình phạt nó là nước thánh rồi anh. Nhưng mà là đây là nhẹ nhàng á. Anh có coi mấy cái tập của em làm với Huawei không? Không, chưa. Không, chưa hả? Vậy thì anh để em về em gửi anh coi Huawei đã thua nát nước như thế nào. Một câu nữa nha. Anh thích học địa lý hơn hay là anh thích học sinh học hơn? Chua quá. Giờ Anh thích học địa lý hay sinh học hơn? Để em chọn chủ đề cho. địa lý đi. Tên các quốc gia thuộc Đông Nam Á. 1, 2, 3. Myanmar. Việt Nam. Campuchia. Thái Lan. Lào. Singapore. Philippines. Indonesia. Malaysia. Bhutan. Bhutan đâu đâu? Lộn. Bhutan là khác à? Rồi. Brunei. Cái gì? Đông Timor hả? Không. Tôi nghĩ là châu Á không chứ. Ăn từ hồi Bhutan đúng không? Nói sai Bhutan rồi ăn rồi phải không? Rồi.
Một câu cuối cùng. Rồi còn quay nữa lại hả? phim này. Nữa hả? Tên các vật dụng trang điểm. Hả? 2, 3. Son. kẻ mắt, Phấn nền. gắn mi. Gắn mi. Là cái đồ gắn mi hay là, Cái hay là là mi gắn mi giả? á. Gắn mi á, thì mi giả gắn vô cũng là trang điểm vậy. Đúng rồi. Hồi nãy giờ nói gì Kem đó? nền. Cái gì? Kem nền hả? Nãy phấn nền rồi kem nền. Phấn Kem nền mắt. rồi kem nền hả? Son rồi. Kem dưỡng, Đánh khối. kẻ mắt. Kẻ mắt anh nói rồi luôn. Đâu hồi nãy là gắn mi. Gắn mi phải không? Gắn mi khác. Chì kẻ lông mày. Mascara. Mày uống tóc được không? Không, hôm đó không phải trang điểm nha. Ok. 2, 3, 4, Son dưỡng. 5, kẻ môi. Anh có hay kẻ môi hả? Không biết. Nhưng mà thấy nhà là vợ có cái chì để kẻ môi rồi nhớ kẻ môi coi. Che khuyết điểm. Phấn phủ. 1, 2, 3, 4, Hết 5. Còn má hồng, phấn má hồng. Ha. Trò chơi rồi xong không? Cái chanh này nó hơi chua hơn bình thường. Và bây giờ chúng ta đến với một câu hỏi video. Ủa? Trời ơi, toàn là người quen không vậy? Hello. Ngày hôm nay chương trình có nói với em rằng là muốn có một cái video mà em sẽ bất ngờ để đặt câu hỏi dành cho anh. Thực ra thì em biết là ai chứ với em thì sẽ không thể nào gây bất ngờ được nữa, bởi vì chúng ta quá quen thuộc với nhau rồi. Và thực sự là bởi vì cũng đã hiểu hết tính của nhau rồi á, cho nên bây giờ phải nói về một cái điều gì bất ngờ thì thực sự là khó với anh em mình. Nhưng mà em vẫn hỏi nha. Ở đây thấy xa xa ở phía sau là đây này, ở góc màn hình này này là bộ gối đúng không? Em cũng là một trong những khách hàng trung thành của anh Phúc chứ bộ. Bây giờ thì quay trở lại với chương trình thì em sẽ có một cái câu hỏi. Thiệt ra thì thời gian vừa qua em thấy anh rất là sôi nổi trong tất cả các hoạt động về nghệ thuật của mình, kể cả công việc kinh doanh nữa, rồi tất cả những cái dự án về web series cũng như là bài hát mới vừa mới ra mắt đang được trên top thịnh hành đó. Thì em biết tất cả những cái dự định trong công việc của anh sẽ không thể nào thiếu đi bóng dáng của một người phụ nữ, mà thật sự phải nói rằng là em dành rất nhiều sự khâm phục cho người bạn đời của anh, đó là Kim. Nếu mà là người khác thì em không biết, nhưng mà với Kim thì Kim luôn luôn dành cho anh tất cả những cái gì tốt đẹp nhất cho cuộc sống của anh, những đứa con, công việc kinh doanh của anh và cả công việc nghệ thuật của anh nữa. Vậy thì ngày hôm nay có thể là hai người tỏ tình với nhau đằng sau camera, ở sau hậu trường cũng như là ở nhà thì rất là nhiều. Nhưng mà hãy giúp em thử thể hiện là một cái người chồng thiệt sự tình cảm với vợ và tỏ tình với vợ của mình ngay trên sóng này. Nhưng thực sự không phải tỏ tình một cách đơn giản, mà anh hãy làm như thế nào, nói những cái điều gì, rút ruột, rút gan ra để có thể khiến cho Kim phải xúc động và bật khóc. Trước tiên thì em cảm ơn chị Phạm Quỳnh Anh. Mặc dù rất bận rộn chăm con, lo lắng cho bố mẹ, nhưng mà chị vẫn dành thời gian để quay tại nhà luôn đó anh, dễ thương lắm. Thử thách này của Quỳnh Anh á, thì thực sự là nó cũng khó. Anh nghĩ là anh sẽ nói câu này với bà xã của anh, mà bà xã anh rất là thích nghe. Anh yêu em nhiều lắm, vì những gì em đã làm cho anh trong suốt thời gian mà em ở bên cạnh anh, đồng hành với anh trong con đường sự nghiệp, trong công việc ca hát, cũng như là đồng hành với anh bên cạnh gia đình nhỏ, chăm sóc những người con, và đồng hành với anh để nghĩ rất là nhiều điều tốt đẹp cho tương lai của hai đứa mình. Và anh cảm ơn em vì điều đó. Anh yêu em rất nhiều. Thật sự là em biết là không phải có nhiều dịp để mà mình nói cái điều đó cho người mình yêu, đúng không anh? Mình thường hay chỉ làm bằng hành động thôi. Em cũng là một người kiểu nhiều khi không biết thể hiện bằng lời nói, do ba mẹ không có bao giờ nói yêu thương với mình đó.
Nhưng mà việc nói bằng lời yêu thương thì nó là một cái cách mình phải tập luôn á. Mà em phải tập quay lại nói là con thương mẹ, thương ba. Cũng như là mình thương người yêu, như vợ, người chồng vậy đó. Yeah. Hy vọng là chị Kim Cương sẽ theo dõi. Cảm ơn. Và cảm ơn chị Phạm Quỳnh Anh nữa. Một câu hỏi cuối cùng, Giang Trần, anh hãy kể về 3 cột mốc hay là thành tựu hoặc là thời khắc mà anh cảm thấy tự hào trong sự nghiệp của mình. Có 3 thời điểm cột mốc đáng nhớ trong cuộc đời của mình. Đó là từ thời điểm đầu vô 1088 và bước ra solo và thành công rất là nhiều bài hát hit. Đó là một cái giai đoạn đầu đời của mình, mà từ thuở đôi mươi cho tới 25 tuổi. Mình cảm thấy cái khoảng thời gian đó nó rất là đẹp với một cái thời tuổi trẻ của mình. Cái cột mốc tiếp theo rất là đáng nhớ đó là suy sụp hoàn toàn khi mà cái chấn thương nó hoành hành mình không thể nào đi hát được nữa và đau đớn liên tục. Mình cảm thấy bế tắc, mình cảm thấy buông xuôi, mình muốn buông xuôi ở thời điểm đó. Nhưng mà với cái sự cố gắng của mình, với cái niềm tin, với cái sự hy vọng của mình, thì một cái cột mốc đáng nhớ nữa đó là thời điểm mà Phúc gặp được Kim Cương. Gặp được Kim Cương được 1 năm, bắt đầu cái cơn chấn thương của mình nó tái đi nặng hơn. Và Kim Cương là người đồng hành với Phúc để gọi là đi tất cả các nơi trên cả nước này để đi tìm cách để chữa cho căn bệnh của mình. Cả hai đứa gọi là ngược xuôi xuôi ngược, đi đâu cũng đi tìm đủ mọi cách hết. Nhưng mà cuối cùng tia sáng vẫn tìm đến mình, cho mình một cơ hội, một cái hy vọng. Và sau khi mình gọi là có một cái giải pháp để giúp cho mình sức khỏe mình lấy lại đó, thì mình đã bằng tất cả những gì mình có thể mình đi làm để mình gầy dựng lại cái sự nghiệp của mình, để mình tỏa sáng lại một lần nữa trên bầu trời âm nhạc. Đến năm 2018 là một cái lễ cưới, và năm đó là năm mà âm nhạc của Phúc được lan tỏa trở lại, được bùng nổ trở lại, được khán giả đón nhận trở lại. Cho tới thời điểm này là 3 năm nay là công việc của Phúc luôn luôn được thăng tiến và được ổn định. 3 cột mốc đó là 3 cột mốc rất đáng nhớ trong cái cuộc đời sự nghiệp của mình. Kể ra thì tưởng nó ngắn nhưng mà nó là một quãng đường khá là dài, lên xuống rất nhiều. Em cũng nhìn những người anh như anh để mà em học hỏi. Cảm ơn anh rất là nhiều vì anh đã cởi mở chia sẻ cho khán giả và cho em nữa. Vậy thì bây giờ anh hãy chọn một câu hỏi mà anh nhớ ấn tượng nhất trong những câu hỏi vừa rồi, không tính câu hỏi của người quen nha. Thì em nhắc lại những câu hỏi topic để anh nhớ ha. Thái Hiền là hỏi mấy bài hát mà không nổi tiếng thì anh định làm gì? Có chưa từng được nghe live lần nào, như bài Yêu nè. Bạn Ngọc Danh thì hỏi là anh với bà xã ai là người đổ nhau trước, ai là người tán tỉnh trước? Bạn Sam thì hỏi 2 câu là cái câu mà vừa chăm lo gia đình rồi nuôi dưỡng nghệ thuật thì làm sao mà quán xuyến được. Giữa anh với chị Kim Cương có số nguyên tắc ngầm nào không? Anh thích câu hỏi đó. Anh thích câu hỏi của Sam. Tại sao vậy anh? Tại vì có những cái mà mình chưa bao giờ chia sẻ được cho khán giả hay là cho những người fan của mình biết trong câu chuyện của mình như thế nào. Nguyên tắc ngầm những cái những câu hỏi này thì mình có thể là chia sẻ được những cái hình ảnh đó. Cảm ơn và chúc mừng bạn Sam. Món quà mà Destin on the Go dành tặng cho bạn đó là một phần quà của Be Saigon Special sẽ hiện ngay đây. Sẽ gửi đến bạn. Trong phần quà này cũng sẽ xin chữ ký của anh ký lên trên để gửi tặng cho khán giả nha. Ok, cảm ơn Destin rất là nhiều trong cái buổi trò chuyện ngày hôm nay. Cảm thấy rất là thú vị khi mà được chia sẻ cái câu chuyện của mình trong một cái không gian mát mẻ và đẹp, lãng mạn như thế này. Cảm ơn anh rất là nhiều. Em ôm anh một cái được không? Ok, cảm ơn Destin. Cảm ơn anh và hy vọng là những sản phẩm tiếp theo của anh sẽ luôn luôn chạm vào trái tim của khán giả. Dù anh gọi đó là thành công hay không, không quan trọng. Cảm ơn em rất nhiều. Và đó là Q&A của Destin on the Go. Hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo nha. Bye bye. Hãy đăng ký Destin on the Go để thưởng thức các chương trình mới nhất và nghe lại tại các nền tảng podcast